Xin chào mọi người. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ những công bố đáng chú ý nhất từ sự kiện Google I/O 25 vừa rồi. Vâng, Rõ ràng là Google đang đặt cược rất lớn vào AI đúng không? Đặc biệt là với mô hình Gemini. chính xác. Nguồn tin của chúng ta thì là từ các bài phát biểu chính tại sự kiện. Nên là mục tiêu hôm nay sẽ là chắt lọc những cái cốt lõi nhất. Đúng việc. Và phải nói là cái tốc độ phát triển và tích hợp AI của họ vào mọi thứ, từ tìm kiếm đến phần cứng, đang diễn ra nhanh chưa từng thấy. Họ đang xây dựng cả một hệ sinh thái AI toàn diện luôn. Có thể nói là vậy. Vậy hãy bắt đầu với cái nền tảng trước nhỉ? Các mô hình Gemini. Phiên bản 2.5 Pro và 2.5 Flash thực sự là gây chú ý. Phải bảo là liên tục đứng đầu các bảng xếp hạng kỹ năng AI như ELO, rồi còn cái vụ Gemini hoàn thành game Pokemon Blue nữa chứ. Cái việc hoàn thành Pokemon Blue ấy, thực ra nó không chỉ là một màn trình diễn kỹ thuật đơn thuần đâu. Ồ, Nó cho thấy cái khả năng lập trình tự động rất phức tạp, rồi khả năng hiểu các quy tắc trừu tượng và theo đuổi mục tiêu dài hạn nữa. tức là một bước tiến quan trọng cho việc tự động hóa các tác vụ phức tạp sau này. Chính xác. Mà cái sức mạnh này thì nó đến từ hạ tầng TPU mới, Ironwood thế hệ 7. À, TPU mới. Đúng rồi, nó giúp mô hình vừa nhanh hơn mà lại tiết kiệm chi phí hơn. Với cả cái lượng token xử lý tăng gấp 50 lần chỉ trong một năm ấy. 50 lần. Khủng khiếp thật. Vâng, nó cho thấy là AI đang được chấp nhận rộng rãi thế nào. Bản 2.5 Flash cũng mới được cập nhật này. Còn 2.5 Pro thì sao? 2.5 Pro thì có thêm chế độ Deep Think để suy luận sâu hơn, mặc dù họ cũng nhấn mạnh là cần đánh giá an toàn kỹ lưỡng thêm. An toàn vẫn là yếu tố quan trọng. Còn có Gemini Diffusion nữa, giúp tạo văn bản nhanh gấp 5 lần, cũng đáng chú ý. Wow, mà những khả năng mô hình ấn tượng này không chỉ nằm trên lý thuyết đúng không? Google đang đưa chúng vào các trợ lý AI thực tế. Chuẩn rồi. Personal Astra và Gemini Live là ví dụ. Nó cho thấy AI có thể nhìn qua camera, hiểu những gì trên màn hình, rồi trò chuyện khá tự nhiên. Cái ví dụ vui về việc nó nhận ra xe rác thay vì xe mui trần ấy, cũng cho thấy khả năng nhận diện ngữ cảnh của nó. Khá là thông minh đấy chứ. Rồi còn tính năng dịch giọng nói trực tiếp trong Google Meet nữa. Đó đều là những mảnh ghép hướng tới một trợ lý AI phổ quát hơn, tức là cá nhân hóa này, chủ động này và cực kỳ mạnh mẽ. Trợ lý AI phổ quát. Một tính năng rất đáng chú ý là Personal Context. Nghe lại nhỉ? Nếu người dùng cho phép nhé, thì Gemini có thể sử dụng thông tin từ Gmail, Drive, Docs để đưa ra phản hồi phù hợp hơn rất nhiều. Ví dụ như Smart Reply giờ có thể học văn phong của mình để đề xuất câu trả lời. Chính xác, nó sẽ đề xuất câu trả lời theo đúng văn phong của người dùng luôn. Cái việc AI học theo văn phong cá nhân này nghe thì hay thật, nhưng mà liệu có lo ngại nào về quyền riêng tư không nhỉ? Hay là AI trở nên quá thân cận? Đó chắc chắn là một câu hỏi rất quan trọng. Cả Google và người dùng sẽ cần phải cân nhắc kỹ khi triển khai. Sự cân bằng giữa cá nhân hóa và riêng tư sẽ là chìa khóa. Đúng vậy. Mà nói tiếp về AI chủ động, thì chúng ta có các AI tác tử hay gọi là agents. Agents? Project Mariner là một ví dụ. Nó có thể tự lướt web này, làm nhiều việc cùng lúc và học các tác vụ lặp lại qua tính năng Teach and Repeat. Vậy là AI không chỉ ngồi trả lời câu hỏi nữa, mà còn có thể hành động thay chúng ta luôn. Chính xác. Khả năng này được tích hợp vào ứng dụng Gemini qua Agent Mode. Agent 1. Nó có thể tự tìm kiếm thông tin, lọc kết quả, thậm chí là đặt lịch hẹn. Ví dụ như tìm căn hộ, rồi tự động đặt lịch đi xem nhà luôn. Tự động hóa khá nhiều đấy. Và điều quan trọng là Google hỗ trợ các giao thức mở như MCP của Anthropic. Nó giúp các AI khác nhau hiểu được bối cảnh chung khi làm việc cùng nhau. Tức là các AI có thể hợp tác với nhau. Đúng rồi, và cả giao thức Agent to Agent nữa, mở đường cho sự hợp tác giữa các AI. Google Search, cái sản phẩm cốt lõi của họ, cũng đang thay đổi lớn. AI Overviews đã có 1,5 tỷ người dùng hàng tháng rồi. Và giờ có thêm AI Mode, một trải nghiệm tìm kiếm hoàn toàn mới bằng AI. AI Mode dùng kỹ thuật gọi là Query Fan Out, tức là nó chia nhỏ câu hỏi phức tạp ra. Chia nhỏ ra để làm gì? Để tìm kiếm sâu hơn ở nhiều khía cạnh, rồi tổng hợp lại thành một câu trả lời toàn diện. Rất hữu ích cho các câu hỏi phức tạp. Nghe hợp lý. Nó có thể làm những việc như tạo báo cáo chuyên sâu, gọi là Deep Search, hay phân tích dữ liệu phức tạp từ bảng biểu. Phân tích cả bảng biểu luôn. Đúng rồi, ví dụ bảng số liệu thể thao chẳng hạn. Rồi tương tác qua camera với Search Live hay hỗ trợ mua sắm thông minh. Mua sắm à? Như thế nào? Có tính năng thử đồ ảo Virtual Try-on, theo dõi giá sản phẩm, rồi check out tự động nữa. Tiện lợi quá nhỉ?
Gemini 2.5 chắc cũng sẽ sớm tích hợp vào đây. Vâng, họ nói là Gemini 2.5 sẽ sớm được tích hợp vào cả AI Mode và AI Overviews. Không chỉ xử lý thông tin, AI của Google còn sáng tạo nữa. À vâng, mảng Generative Media. Imagen 4 tạo ảnh chi tiết hơn, xử lý văn bản trong ảnh tốt hơn, còn Veo 3 thì tạo video chất lượng cao, lại còn kèm cả âm thanh gốc nữa. Đúng vậy. Còn có Lyria 2 để tạo nhạc chất lượng cao này, rồi Cynthia ID để gắn watermark ẩn vào nội dung do AI tạo ra. Watermark ẩn à? Để làm gì đấy? Để tăng tính minh bạch, biết được nội dung nào là do AI tạo ra. Và còn công cụ Flow nữa. Flow. Nó kết hợp sức mạnh của Imagen, VEO và Gemini được hỗ trợ làm phim, đặc biệt là giữ sự nhất quán của nhân vật và bối cảnh qua các cảnh quay khác nhau. Hay đấy. Thế bảo họ còn hợp tác với các nhà sáng tạo nữa. Vâng, có nhạc sĩ Shankar Mahadevan, đạo diễn Darren Aronofsky, Elijah Magnet, cho thấy tham vọng của họ trong lĩnh vực sáng tạo nội dung này. Chuyện sang phần cứng một chút nhé. Google Beam nghe có vẻ thú vị. Google Beam. Nó dựa trên công nghệ Project Starline trước đây. Tạo ra hình ảnh 3D kích thước thật để họp hành, có cảm giác như ngồi chung phòng mà lại không cần kính đặc biệt. Đúng rồi, họ hợp tác với HP để làm cái này. Nhưng có lẽ chiến lược lớn hơn là Android XR, đúng không? Nền tảng mở cho các thiết bị thực tế mở rộng. Chính xác. Đây là nỗ lực xây dựng một hệ sinh thái mở, cạnh tranh với các nền tảng đóng khác. Họ đang đặt cược vào tương lai điện toán không gian. Họ hợp tác với Samsung làm headset Project Muon này, rồi Qualcomm về chip. Mẫu kính thông minh Android XR được giới thiệu cũng khá nhẹ nhàng. Có tích hợp camera, mic, loa, màn hình tùy chọn. Demo có vẻ ổn, như dịch thuật trực tiếp chẳng hạn. Vâng, việc hợp tác với Gentleman Monster và Warby Parker cũng cho thấy họ muốn đưa công nghệ này vào các thiết kế thời trang hơn. Cuối cùng là các gói đăng ký mới, Google AI Pro và Ultra. Đúng rồi, mấy gói này mang lại quyền truy cập sớm vào các tính năng mới, giới hạn sử dụng cao hơn. Bao gồm cả công cụ như Flow và kèm cả YouTube Premium nữa. Bên cạnh các sản phẩm thương mại, cũng nên nhắc đến các ứng dụng AI vì cộng đồng của họ nữa. Ví dụ như là Firesat giúp phát hiện cháy rừng sớm hơn, hay dùng drone tích hợp AI để giao hàng cứu trợ hiệu quả hơn trong các tình huống khẩn cấp. những ứng dụng rất có ý nghĩa. Vâng. Vậy, tóm lại thì Google I.O. 25 đã vẽ ra một bức tranh rất rõ ràng. AI đang được tích hợp sâu rộng vào mọi thứ. Đúng vậy. Từ mô hình nền tảng đến sản phẩm tiêu dùng, rồi cả phần cứng mới. Tất cả đều hướng tới một tương lai mà AI trở nên cá nhân hơn, chủ động hơn. Và hữu ích hơn trong cuộc sống hàng ngày. Chính xác. Điều này thực sự để lại một suy ngẫm cuối cùng phải không? Khi mà những trợ lý AI ngày càng thông minh, nhận biết những ưu cảnh tốt hơn, lại còn có khả năng hành động thay chúng ta nữa. Khi chúng trở nên phổ biến, thì chúng sẽ định hình lại cách chúng ta tương tác, cách chúng ta đưa ra quyết định và trải nghiệm thế giới hàng này theo những cách nào. Những cách mà có lẽ bây giờ chúng ta còn chưa hình dung hết được. Chính xác. Một tương lai đầy tiềm năng, nhưng cũng không ít thách thức.